DF1 sum là tính tổng ha. Ở đây người ta phát sinh ra read bar, nhưng mà read bar mình đâu còn đâu, read phải không? DF1. Thôi giờ mình lấy mình đang có DF mấy? Mình đang có DF3 đúng không? Giờ tính tổng của DF3 đi. Rồi, ở đây thầy rinh lại cái DF3 lại nha. Rồi sau đó mình lấy DF3 chấm sum, dùng hàm sum tính tổng DF3 chấm sum. Rồi rồi A9 B12 C là 15. Rồi thấy nó cộng được chưa? Bây giờ sum nhưng mà A xích bằng 1. Rồi bây giờ thử nha. Rinh DF3 chấm sum, nhưng mình ghi chỗ này vô đó là A xích bằng 1 ha, ghi cụ thể. Rồi vậy kết quả ra nhiêu? Bây giờ nãy nó ra là A là 9, B là 12, C là 15. Bây giờ X là 3, Y là 12, Z 21. Vậy nó cộng sao? Cộng theo hàng hay cộng theo cột? Cộng theo hàng, nhưng mà hiện cái gì? Index theo hàng, còn nãy mình index hiện theo cột đúng không? Rồi đấy là cộng theo cột, còn giờ là cộng theo gì? Theo dòng. Rồi bây giờ dùng hàm mắt tìm coi số nào lớn nhất. Rồi giờ mình lấy DF3 chấm mắt. Run Datarem 3 chấm mắt. Mắt là hàm tìm số lớn nhất. Vậy là trong cái Datarem nè, cái số nào là lớn nhất trong đó? Cột A6 là lớn nhất, cột B7 là lớn nhất phải không? Cột C8 là lớn nhất đúng không? Vậy là nó sẽ tìm ra cái số lớn nhất trong một cột phải không? Vậy có max thì có min không? Vậy giờ mình min thử coi nó chịu không? Có min không? Có max thì có min không? Có min phải không? Số nhỏ nhất của A là 0, số nhỏ nhất của cột B là 1, số nhỏ nhất của cột C là 2 đúng không? Rồi, vậy có max thì có min phải không? Rồi. Rồi mình làm thử cái min luôn ha. Tại tìm số lớn nhất được thì phải tìm số nhỏ nhất được đúng không? Vậy là mình đã tìm ra được số lớn nhất của từng cột và số nhỏ nhất của từng cột. Rồi bây giờ ở đây á nó có cái hàm là ID max ha. Nãy mình có là max, bây giờ nó có ID gì? ID max. Vậy nó ra cái gì nha? ID max. Rồi bây giờ mình lấy DF3 nha. Run DF3 chấm ID max. Vậy là nó làm cái gì? Mình coi lại coi có phải là trong cái dữ liệu mẫu của mình đây nè, thì cái hàng Z là cái hàng đang chứa những con số lớn nhất không? Cột A ở hàng Z là số nhất, cột B ở hàng Z số lớn nhất, cột C ở hàng Z cũng là số lớn nhất đúng không? Phải không? Cái cột đó chứa số nhất ở hàng nào, cái cột đó chứa số lớn nhất ở hàng nào. Nó nhìn vô cái dữ liệu chỗ này đúng không? Nó coi trong cái cột A này nè, cột A nè, đó cột này nè, thì ở hàng Z phải là số lớn nhất không? Rồi nó coi ở cột B này nè, có phải là cái số 7 là đang ở hàng Z không? Rồi cột C này nè, cái số 8 là lớn nhất không? Rồi số 8 này nữa cũng đang nằm ở hàng nào? Hàng Z đúng không? Tức là nó tìm ra số lớn nhất trong cái cột đó không? Ví dụ cột A số lớn nhất là ở dòng nào thôi đúng không? Rồi bây giờ nó có là cum sum. Rồi giờ mình lấy là DF3 nha. Run DF3 chấm cum sum. Rồi có cum max, cum min, cum plot, cum sum ha. Giờ mình thử cum sum nha. Cum sum nó ra vậy đó, mình hiểu nó là sao? Cum sum nha. Để chỗ này để cho dễ nhìn, in lại cái DF3 trước cái đi ha. In lại chỗ này cái DF3 cho mình dễ nhìn cái ha. Rồi mình cum sum cái mình so sánh cho nó dễ. Rồi vậy nó cum sum là nó cum sum sao vậy? Rồi quan sát đi, quan sát coi nó làm sao ra được cái chỗ đó. Rồi tức là nó lấy số trước cộng số sau không? Rồi sau đó là lấy kết quả đó cộng cho số sau nữa không? 0 cộng 3 thì ra mấy? Ra 3. Rồi sau đó nó lấy 3 nó cộng 6 là gì? Ra 9 đúng không? 1 cộng 4 thì ra mấy? 5. Rồi 5 cộng mấy? Cộng 7 thì ra 12 đúng không?
Số đầu thì vẫn giữ nguyên đúng không? Số đầu giữ nguyên là 2, số đó là 2 cộng 5 là 7, rồi sau đó lấy 7 cộng 8 là mấy? 15, đúng không? Tổng cho cột đúng không? Nhưng mà nó cộng xong nó lấy cái đó là cộng cho số kế cho cái cột đó, nó cộng lên từng cột đúng không? Giá trị đầu thì vẫn giữ nguyên nha. Rồi phát hiện được cái quy luật nó cộng chưa? Mình có một cái hàm là describer. Rồi giờ mình thử cái describer nha. df3 describer. Rồi lại df3 lại nha. Rồi sau đó lấy cái df3 describer. Rồi df3 chấm describer. Rồi cái hàm describer này là cái gì? Rồi đó, nó ra vậy đó. Nó ra là count min std min 25%, 50%, 75% max. Bây giờ ở chỗ này chắc là mình làm ra một cái dữ liệu mới đi. Mình cộng nó sẽ dễ hơn. Rồi đây mình làm một cái dữ liệu mới đi nha. Để mình derive nó sẽ dễ hơn nha. Mình làm một cái df5 chỗ này đi. Mình lấy đây là 25 đi. Rồi 55 đi ha. Làm gì mới đi. A, B, C, D, E, K, L, M, N, O đi. Giờ mình rinh df5 ra đi ha. Rồi đó, cái df5 của mình là cái này nè. Rồi mình coi nó tính phần trăm ra sao, đúng không? Tại mình tính là 0, 5, 10, 15, 20 thì cái khoảng giữa này 50 là số 10 phải không? Phải không? Nếu mình tính khoảng giữa. Rồi còn cái này là khoảng giữa của cột B là phải số 11 đúng không? Phải không? Khoảng giữa của cột C phải là số 12 đúng không? Khoảng giữa của cột D phải là số 13 đúng không? Khoảng giữa của cột mấy? Cột E là số 14 đúng không? Chỗ 50% á. Hiểu được chỗ 50% chỗ này không? Chỗ này nè. Dòng này nè, hiểu không? Thì dựa vô cái dữ liệu của cái bảng cho nó thì mình thấy là nếu mà 50% là nó nằm ở khúc giữa vậy. Khúc giữa của cột đó không? Thì nó lấy ra đúng giá trị này. Vậy 75% là có phải là nó lệch xuống chút xíu không? 75% là cái dòng kế không? Phải không? Đó. Nếu 75% là nó tính cỡ nó nằm ở dòng kế nữa vậy. Còn cái dòng cuối là tính 200% rồi vậy. Vậy là nếu 75% thì có phải là dòng này đúng không? Tức là nó lấy dữ liệu của dòng này so với vậy. 75%. 50% là cái dòng giữa đúng không? Vậy 75% phải lệch xuống dòng không? Còn 100% là cái dòng cuối thôi. Rồi hiểu chưa đó không? Còn khao là điếm đúng không? Nó điếm ra là 5 đúng không? Tức là mỗi một cột có 5 phần tử đúng không? Cột A có 5 phần tử, cột B có 5 phần tử, cột C có 5 phần tử, cột D có 5 phần tử đúng không? Nhớ chỗ này mình thấy nó điếm là mấy? 5, 5, 5, 5 đúng không? Nè, cột A có 1, 2, 3, 4, 5 điếm nha, 5 nè. Cột B nè, có 1, 2, 3, 4, 5 nè. Cột C nè, có 1, 2, 3, 4, 5 nè. Đúng không? Min là tính trung bình của cột đúng không? Chỗ cái min này nè. Min này là trung bình của cột á, đúng không? Có nghĩa là mình lấy là 0 cộng 5 cộng 10 cộng 15 cộng 20 chia cho 5 thì ra cái này. 1 cộng 6 cộng 11 cộng 16 cộng 21 chia 5 thì nó ra cái này. Rồi, được chưa đó chưa? Còn cái STD STD là gì? Tại sao nó ra từ đó là 7.9? Rồi, nó tính độ là chẩn nha. Nó tính độ là giữa 5 số trong cái cột đó. Rồi, mình dùng number chấm not là number ha. Mình bỏ vô x. Rồi, ở đây mình để x bằng number chấm not là number. Rồi, sau đó mình có A là 1, 2, 3, B là 4, x6 ha, C là x8x. Rồi, mình khai báo 3 cái list nha. A bằng chứa trị là 1, 2, 3, B bằng 4, x6, C bằng x
8 x. Rồi có những cái vị trí nó không có giá trị ha. DF6 bằng data rem rồi A B C rin DF6. Rồi vậy đây nó ra được là 1 2 3 4 not number ha. Rồi ở dòng 2 thì not number 8 not number phải không? Rồi vậy ở đây mình khai báo x chính là not number. Vậy chỗ nào mà nó có x vậy là nó sẽ thế vô cho mình đó là not number thôi. Tức là cái data frame này được tạo ra từ 3 cái list đúng không? List A, list B, list C. A, B, C là 3 cái list. Đúng chưa? Mà trong cái list đó nó có một cái biến x, mà biến x đó là not number. Rồi vậy giờ nếu mình để đây là rớp NA thì sao? Rồi giờ mình lấy DF6 rin DF6 chấm rớp, nó có rớp NA, vậy rớp là not number đó, rớp not number. Vậy cuối cùng DF6 nó còn gì? Phải không? Rồi đó, vậy chỗ nào mà có not number thì dòng đó hãy xóa đi. Tức là dòng đó thiếu dữ liệu thì đừng in ra, chỉ in ra dòng nào có dữ liệu thôi. Vậy dòng nào mà có sinh viên chưa có điểm thì bỏ luôn dòng đó, ví dụ vậy. Còn dòng nào mà có đầy đủ điểm hết thì sao? Ok không? Ví dụ là đội thi có 3 người mà có người fail là fail hết, đúng không? Khi nào 3 người có điểm thì kể như cái đội. Còn trong đội mà có 3 người nhưng mà chỉ cần một người fail là fail cả đội. Rồi chỗ này là sửa lại C bây giờ là 3 cái ít luôn nha. Dạ, đổi như lại thay chỗ này 8 này ít luôn, 8 này ít luôn nha, sửa lại như nha. C này là ít hết nha. Rồi bây giờ chỗ này là rớp ở bên nhưng mà để là hao bằng on ha, hao bằng on. Giờ đổi lại chỗ này nha, khác hơn nãy không? Rồi thay vì nãy mình không có hao bằng on nha, bây giờ mình có hao bằng on thì kết quả nó khác không? Vậy kết quả nó khác chỗ nào? Kết quả nó khác với cái chỗ này chỗ nào? Là nếu mà cả đội mà rớt hết thì phải có, còn một thằng đội con cũng giữ lại dòng đó không? Đúng không? Tức là chỗ nào mà cái dính hết đó, có nghĩa là chỗ đó nó number đó, tức là cả đội mà thi rớt hết thì nguyên đội đó lấy hết. Còn ví dụ đội nào mà có một người thi rớt thì kệ đó, hoàn thiện dòng đó ra thôi. Vậy đó mình phải để là rớt number nhưng mà phải để là hao bằng on. Đúng rồi, tức là cái dòng nào mà rớt hết có nghĩa là cái dòng C là ít không? Mà ít chính là nãy mình gán là nó number đúng chưa? Vậy là cái dòng đó, dòng C kiểu như là bị rớt hết không? Mà hình dung giống như là không có điểm đi, nó number là không có điểm vậy, không có điểm thì mình bỏ dòng đó ra. Nhưng mà cái dòng B thì nó có một thằng rớt nhưng mà 2 đậu đi, ví dụ không? Phải không? Một rớt 2 đậu đi, tại nó có điểm thì cái dòng đó vẫn giữ lại, vẫn lên điểm của 2 người, còn người kia không có điểm thì nó number thôi. Rồi là trong chỗ cái rớt number nhưng mà hao bằng on đúng chưa? Là hiểu không? Khác như cái nãy không? Rồi rớt nhưng mà để red bằng 2, red hole á, mức ngưỡng nó bằng 2. Chỗ này thay bằng on thì chỗ này để red hole, nó có cái red hole là 2. Rồi vậy mà chỉ cần có 2 người mà rớt là rớt không? Đúng không? Red hole là mức ngưỡng. Ví dụ trong đội thì 3 người mà chỉ cần 2 người rớt là sao? Là rớt cả đội. Red hole là 2 phải không? Mức ngưỡng là 2. Mà cái list C là tới 3 người rớt không? Vậy là fail luôn không? Rồi còn B thì chỉ có 1 người thôi, do đó không hiện ra đúng không? Vậy là cái list C là cái ngưỡng nó vượt qua cái ngưỡng 2 của mình đúng không? Vậy nếu mình thêm một số vô thì sao? Được không? Dùng chỗ C này nè, mức ngưỡng là 2 đi thì nó hiện ra không? Mức ngưỡng là 2 nha. Vậy chỗ này mình đổi lại chỗ này mình là 7 thì nó hiện ra không? Tại mức ngưỡng mình là có 2 chữ đúng không? Vậy kết quả nó có hiện không? Kết quả nó có hiện không? Kết quả không có hiện phải không? Phải không? Nhưng mà đây 8 thì hiện không? 8 thì ra bình thường phải không? Tại mức ngưỡng là từ 2 trở lên là fail nha. Nói chung chỉ cần từ 2 trở lên là fail thôi ha. Tức là anh chỉ cần thỏ 2 là rớt, không hiện, phải không?
Rồi vậy hiểu chỗ cái red phone không? Chỗ này fill số 10 vô. Vậy mấy chỗ nào mà nó number cho nó 10 điểm đi, ví dụ vậy ha. Rồi, ring DF6 fill nó là number ha. 10. Vậy chỗ nào not number thì kể như được mấy điểm? 10 điểm không? Phải không? Điền số 10 thôi chứ sau này not number chắc chắn điền số 0 thôi. Cho nên là không thi tự nhiên thì 10 kỳ quá ha. Đúng không? Chỗ nào mà có chữ not là number thì điền số 10 vô, ví dụ vậy. Chứ không là không thi điền số 0 á. Điền số 0 có điền số 10 nữa. Nhưng ở đây mình điền số 10 cho mình thấy là nó fill vô chỗ cái chữ not number thôi. Tức là chỗ nào có chữ not number thì nó điền số 10 vô cho mình.